với các câu chuyện kinh dị mà tôi sẽ kể. Về câu chuyện kinh dị lần này là một câu chuyện về tiệm bán bánh mì cuộn rất nổi tiếng có tên là Shawarma. Tôi sẽ nói sơ qua về loại bánh này. Dễ hiểu hơn thì shawarma là một món bánh mì cuộn với nhân thịt nướng cắt lát, rau củ và sốt. Đây là món ăn đường phố rất nổi tiếng ở các nước Trung Đông, đặc biệt là Thổ Nhĩ Kỳ. Trong câu chuyện, tôi sẽ vào vai một anh chàng đang làm thêm tại một tiệm bánh nhỏ shawarma ở ven đường. Trong lúc làm việc, tôi đã gặp vô số những chuyện siêu nhiên và rùng rợn tại tiệm bánh này. Được rồi, bắt đầu ca làm việc tại tiệm bánh shawarma thôi. Câu chuyện kinh dị, tiệm bánh cuộn shawarma. Đêm hôm nay là đêm thứ 6, cũng là đêm đầu tiên của tôi để mở cửa tiệm và bán những chiếc bánh cuộn. Tiệm bánh của tôi đang ngay ở phía bên kia đường và có vẻ như con đường đêm nay không được tấp nập người qua lại như đêm bình thường. Cũng phải thôi, vì hiện giờ trời đang lạnh có tuyết và ngày hôm sau sẽ là Giáng sinh mà. Ngay lúc này tôi đang đi đến lối vào của tiệm ngay ở phía sau và tôi là một người kinh doanh nhỏ nên cửa tiệm của tôi sẽ có 2 chiếc camera ở trước và sau cửa tiệm để đề phòng mất đồ. Không gian bên trong của tiệm tuy hơi nhỏ nhưng có đầy đủ thực phẩm và nguyên liệu để chế biến ra một món shawarma tuyệt hảo. Trước khi sẵn sàng để mở cửa tiệm, tôi sẽ bật công tắc nướng thịt để giữ cho nó luôn được nóng. Kế tiếp mở cửa tiệm để cho khách đã biết shawarma đang được bán. Cuối cùng, đây là điều rất quan trọng, tôi phải đọc tờ áp phích được dán trên tường để biết được những mối nguy hiểm trong khi phục vụ khách hàng. Chẳng hạn như một người khách luôn có nụ cười trên miệng, tôi phải đưa nước soda cho người ấy. Thịt bắt đầu rên rỉ, tôi phải tắt lò nướng và đi ra khỏi bên ngoài. Và rất nhiều điều khác tôi phải tuân theo nếu muốn làm việc yên ổn tại đây. Sau khi tôi đã học thuộc lòng hết tất cả điều tôi cần nhớ, rất nhanh vị khách đầu tiên đã đến. Cô ấy muốn một chiếc bánh shawarma, không kèm nước uống, 150 cho một chiếc bánh. Tôi sẽ làm ngay đây. Nhưng tôi chợt nhớ lại những vị khách tại cửa tiệm này không phải ai cũng bình thường và không thể biết khi chỉ nhìn qua đôi mắt. Tôi sẽ kiểm tra camera để xem cô ấy có điểm nào bất thường hay không. Camera sẽ có chế độ nhìn ban đêm, nó sẽ làm lộ diện những thứ không được sạch sẽ. Dường như qua màn hình camera thì cô gái này không có điều gì khả nghi. Tôi rất vui vì điều này. Để làm món bánh cuộn, tôi sẽ dùng vỏ bánh làm từ bột mì, một ít nước sốt béo, một ít phô mai và phủ thêm salad. Cuối cùng là thêm thịt. Nguyên liệu đã đủ, tôi chỉ cần cuộn và đưa cho khách hàng. Vậy là đã xong với vị khách đầu tiên, giờ thì đợi đến với vị khách kế tiếp thôi. Trong lúc tôi đang mãi mê đọc lại những nguyên tắc cần nhớ thì có một vị khách thứ hai đã đến và tôi thấy một ai đó vừa ngồi ở phía bên dưới quầy. Có vẻ tôi đã bị hoa mắt. Tôi cũng không để bụng vì điều này. Sau 2 đến 3 lần dụi mắt thì tôi vẫn phải tiếp tục phục vụ khách hàng. Chỉ mất vài phút tôi đã làm xong chiếc bánh cuộn cho người đàn ông. Đến người thứ ba là một ông chú đã lớn tuổi. Ông ta nói thứ ngôn ngữ gì đó tôi không thể nghe được. Ông ta chắc hẳn không phải là người bản địa ở đây, nhưng tôi cũng thừa biết ông ta đang muốn một chiếc bánh cuộn. Dù sao nhìn ông ta cũng khá thân thiện. Khi tôi đã làm xong chiếc bánh cuộn cho ông ấy, lúc này tôi nhận ra từ lúc nào mà có một miếng thịt dính đầy máu nằm gần ngay trước tủ mát. Trong các nguyên tắc từ 2 tờ giấy tôi đã đọc, có nhắc đến mỗi khi tôi làm khách hàng cảm thấy không tốt do tôi phục vụ thì miếng thịt này nó sẽ từ từ trồi cao lên. Tôi có linh tính không ổn vì thứ này. Tôi sẽ cố phục vụ khách hàng tốt nhất trong chuyên môn tôi có. Đến với vị khách tiếp theo là một người phụ nữ trung niên, đồng thời tôi đang để ý đến một chấm đỏ ở trên đầu cô ấy. Khi tôi kiểm tra camera, tôi đã ngỡ ngàng khi thấy cô ấy là một bộ xương, thực chất là một bộ xương đội lốt con người. Nhờ chiếc camera mà tôi đã biết vị khách đang đứng trước mặt không thuộc về thế giới này. Ngay lập tức tôi đóng cửa tiệm để đuổi khéo thứ đó đi, và thứ đó cũng đã chửi rủa tôi vài câu sau khi biến mất khỏi cửa tiệm. Tôi đã phục vụ được vài người khách hàng, hiện tại đang là 12 giờ kém 14 phút. Đột nhiên tôi nghe một tiếng cười quen thuộc mà từ nhỏ tôi thường hay nghe, đó chính là ông già Noel. Điều bất ngờ ở chỗ là ông già Noel này là người da màu, tôi cứ nghĩ là da trắng chứ. Ông ấy cần một bánh cuộn và một lon soda. Tôi có thể thấy ông ta đang vác một chiếc túi đen ngay sau lưng, thậm chí nó còn động đậy bên trong chiếc túi. Tôi có hỏi ông ấy chiếc túi ông ấy đang vác trên người chứa con vật gì ở trong, nhưng ông ấy chỉ đánh trống lãng, không quan tâm đến câu hỏi của tôi. Nhưng tôi cũng tôn trọng sự riêng tư của ông ấy nên tôi cũng ngưng đặt câu hỏi. Ngày mai là Giáng sinh nên chiếc túi đen này có lẽ ông ấy sẽ đem tặng ai đó chăng? Sau ông già Noel là vị khách kế tiếp, là một người thanh niên đang say rượu. Tôi tự hỏi nam thanh niên này đang rất say lại muốn ăn bánh cuộn của tôi. Dù vậy tôi vẫn miễn cưỡng phục vụ anh ấy. Và đã có điều đáng lo ngại, miếng thịt kế bên tủ mát nó đã trồi lên cao hơn ban nãy thì phải. Chết tiệt, hình như người say rượu có gì đó bất thường mà tôi không nhận thấy. Tôi suýt nữa thì ngất đi, tôi vừa bị một thứ gì đó vô vào thẳng mặt tôi và người khách đến tiệm cũng không nhận thấy thứ đó. Với lại, người khách này miệng thì nói muốn một chiếc bánh cuộn, trong khi tôi kiểm tra camera ở chế độ ban đêm thì thấy cô ấy đang nhảy múa. Thật là khó hiểu, không có ai đêm hôm lại nhảy nhót như vậy, tôi lại phải đóng cửa tiệm để đuổi cô ấy đi.
Thời gian hiện tại đã được gần 1 giờ sáng, tôi cũng đã quên mất số lượng bánh cuộn mà tôi đã bán được. Do tôi đã phục vụ sai đối với nhiều người, nên một lần nữa miếng thịt dưới sàn nó đã bắt đầu lộ hình dạng của nó. Miếng thịt mà tôi hay nói chính là cái đầu của nó, thậm chí nó có 2 tay và có cả chiếc áo đen trên người. Cứ kiểu này chắc chắn tôi sẽ bị nó làm gì đó mất. Chưa dừng lại, tôi tiếp tục đã phục vụ sai nguyên tắc của cửa tiệm đưa ra. Con quái vật miếng thịt cứ mỗi khi tôi làm sai, nó đều càng lúc càng cao lên. Tôi phải làm gì đó để ngăn nó lại. Chỉ có cách để ngăn được nó, chính là sử dụng một vật phẩm siêu nhiên. Thứ này nó sẽ điều chỉnh lại những việc tôi làm sai xem như không có chuyện gì xảy ra. Khi đã kích hoạt, miếng thịt nó đã lặn lại xuống sàn. Được rồi, tạm thời tôi đã giải quyết xong mối nguy tương lai. Giờ tôi phải quay lại làm việc để trụ đến sáng ngày hôm sau. Trước tiệm là người khách trông có vẻ bình thường, nhưng tôi nhìn kỹ lại, tôi thấy 2 cánh tay của cô ấy rất ngắn, không được tương đồng với vóc dáng của cô ấy. Khi nhìn qua camera còn kinh hãi hơn, có đến 2 người trong khi tôi thấy chỉ có 1. Không nói thêm câu nào, đóng cửa tiệm là biện pháp tốt nhất. Đã rất nhiều lần tôi đều nhìn thấy một thứ sinh vật khỏa thân. Tôi không biết nó tại sao cứ lảng vảng trong cửa tiệm của tôi. Cứ mỗi lần tôi thấy nó, tim tôi như muốn ngừng đập trong vài giây vậy. Ca làm việc của tôi đã đến 2 giờ sáng. 2 giờ sáng là thời điểm rất nguy hiểm khi còn bên trong tiệm bánh. Trong các nguyên tắc, có một nguyên tắc có ghi rằng vào đúng 2 giờ sáng sẽ có một chiếc xe không người lái đến tiệm. Khi chiếc xe đó đến, tôi phải âm thầm đi ra bên ngoài và tuyệt đối không được nhìn lại vào tiệm bánh. Có vẻ tôi đi ra đến đây là an toàn, chỉ cần không quay lại, tôi sẽ sống sót qua vụ này. Đêm càng khuya thì các vị khách đáng sợ càng đến nhiều. Có một cặp chị em song sinh đang đứng ngay tiệm, không cần phải kiểm tra camera. Đầu của họ lần lượt gập ra sau gần 140 độ. Người bình thường không thể gập ngược ra sau được như vậy. Lúc này tôi chỉ muốn chị em họ biến mất càng nhanh càng tốt. Qua camera, tôi đã thấy chị em họ đã đi, nhưng tôi vẫn nghe tiếng cặp song sinh đó đang bàn bạc với nhau về một kế hoạch gì đó, giống như là muốn làm hại tôi vậy. May thay khi tôi mở cửa tiệm, họ thật sự đã đi. Tôi không biết từ giờ về sau tôi có thể đủ can đảm để tiếp tục bán bánh cuộn nữa hay không. Cứ nghĩ cặp chị em ban nãy là khách hàng đáng sợ nhất, nhưng không, một người đàn ông đầu hói qua màn hình camera. Ông ấy đang bị sinh vật khỏa thân mà tôi đã nhiều lần thấy trong tiệm nó đang bám sau lưng ông ấy. Dường như ông ấy là người bình thường, không nhận ra thứ nguy hiểm ngay sau lưng mình, nhưng theo nguyên tắc, bắt buộc tôi phải đuổi ông ấy đi. Dù gì ông ấy đã bị ám, trước sau ông ấy cũng giống như những người khách đáng sợ kia. Vị khách đến sau ông đầu hói là người đàn ông mặc bộ đồ nhìn rất chỉnh tề, không có gì khả nghi. Dù vậy tôi vẫn phải kiểm tra qua camera, và tôi đã hối hận khi quan sát. Vậy là đã đủ hiểu, không biết bằng cách nào mà hắn lại có thể áp sát camera để dọa tôi. May thay tôi đã chuẩn bị tâm lý trước. Tiếp theo lại là khách hàng là người đàn ông. Qua việc kiểm tra quan sát bằng mắt thường và máy ảnh, không có gì kỳ lạ. Nhưng sau khi tôi cuộn xong bánh cho anh ấy đưa ra một lời đề nghị với tôi, rằng tôi có dám ăn cục ghèn mũi của anh ấy nếu anh ấy trả cho tôi 1.000. Thật là nhảm nhí, tôi đã kiếm được rất nhiều tiền từ việc bán bánh, không có cớ gì tôi phải làm chuyện dơ bẩn này. Tôi đã mắng anh ta một trận, có lẽ anh ta đã rất sốc, vậy là tôi đã mất đi một khách hàng. Thời gian hiện tại đang là 4 giờ sáng, tôi đang đối mặt với một con quỷ thật sự. Đèn trong tiệm liên tục nhấp nháy, và nhìn từ bên trong tiệm ra ngoài trạm xe buýt, tôi có thể thấy một con quỷ không có thân dưới đang nhìn chằm chằm về phía tôi. Nó vẫn luôn bất động ở nơi đó, không hề di chuyển. Vì quá hoảng sợ, tôi đã đóng cửa tiệm. Khi mở cửa lại, tôi đã hét lên, nó đang gần tôi hơn. Tôi tiếp tục đóng cửa và mở cửa. Lần này nó đã ngay trước tiệm bánh, giống như nó đang chơi trò đèn đỏ đèn xanh trong phim trò chơi con mực vậy. Nó trông như một bà lão rất già, ốm yếu, dường như lúc nó còn sống, nó đã bị bỏ đói mà chết, nên giờ chắc hẳn nó đang rất muốn một cái bánh xa qua ma do tôi làm. Lần cuối cùng tôi đóng và mở cửa lại, nó hoàn toàn đã biến mất. Tôi thở phào nhẹ nhõm, tôi mong rằng thời gian mau chóng qua nhanh để tôi được về nhà. Một lúc sau mọi chuyện đã bình thường trở lại, khách hàng lại đến để tiếp tục một đêm kinh hoàng của tôi. Lần này là người khách khiến tôi phải đích thân đi ra ngoài kiểm tra. Cánh tay bên phải của cô ấy không được bình thường, như một cái xúc to của con bạch tuộc, vậy cũng đã đủ lý do để đuổi người này đi. Tôi tự nhủ với chính mình rằng tôi phải cố trụ đến được buổi sáng. Ngay khi vừa tự trấn an mình, chuyện siêu nhiên lại xảy ra. Đột nhiên bên ngoài màn sương dày đặc, gió thổi mạnh, trông như một cơn bão sắp kéo đến. Và từ trên cao tôi nhìn thấy còn khủng khiếp hơn, vô số linh hồn người chết đang lơ lửng ở trên. Tôi nhớ lại các nguyên tắc, khi bên ngoài xảy ra bất cứ chuyện gì, nếu muốn sống, không bao giờ được rời khỏi tiệm bánh. Chỉ còn gần 2 tiếng nữa ca làm việc của tôi sẽ kết thúc, thế thì sẽ còn khoảng từ 2 đến 3 người khách tôi sẽ phục vụ. Người khách đến vào giờ này là người đàn ông có chiếc miệng luôn cười. Nguyên tắc có nói tôi sẽ cần đưa một lon soda cho anh ấy, sau đó anh ta sẽ đưa cho tôi một gói giấy. Tôi không được phép mở nó, nếu không tôi sẽ làm sai nguyên tắc. Xong vị khách miệng cười, giờ đến vị khách không có mặt. Tôi không được nhìn thẳng vào mặt anh ta, chỉ liếc mắt một chút chắc cũng không vấn đề gì. Đúng thật là anh ta không có gương mặt, chỉ là một lỗ tròn sâu vào trong. Anh ta chỉ cần một chiếc bánh cuộn, tôi sẽ làm nhanh để cho anh ta đi. Người đàn ông không mặt chỉ vừa đi khỏi,
Ngay tức khắc thịt trong lò nướng nó bắt đầu rên rỉ như trong tờ nguyên tắc có cảnh báo. Tôi phải nhanh tắt lò và ra khỏi cửa tiệm. Thật sự thứ đang ở trên trần nhà nó quá kinh dị. Tôi tự hỏi nếu tôi không tuân thủ nguyên tắc mà vẫn đứng yên trong tiệm, có lẽ thứ trên trần nhà sẽ khiến cho tôi có một cái chết không thể nào tồi tệ hơn. Cuối cùng một đêm kinh hoàng của tôi đã đến hồi kết. Thời gian trên đồng hồ hiển thị đang rất gần với 7 giờ sáng. 7 giờ sáng sẽ kết thúc đêm làm việc này. Một người khách hàng cũng đã đến. Đây sẽ là vị khách cuối cùng tôi sẽ phục vụ. Bà ta cần một bánh cuộn và lon soda. Rất may vị khách này là một con người hoàn toàn. Đồng thời một đêm ác mộng của tôi đã thật sự khép lại. Được rồi, tôi đã được về với gia đình. Chắc chắn từ nay về sau tôi sẽ không quay trở lại tiệm bánh này thêm một lần nào nữa.